Nam Mô A Di Đà Phật. Xin chào quý vị và các bạn thân mến. Trong hành trình nhân sinh đầy biến động này, không điều gì khiến con người bối rối, hoang mang bằng hai chữ vô thường. Có người sợ vô thường như sợ bóng tối, có người chối bỏ vô thường như chối bỏ một cơn mộng dữ. Nhưng kỳ thực, nếu nhìn bằng đôi mắt chánh niệm và lòng tỉnh thức, ta sẽ nhận ra rằng vô thường chính là cánh cửa mở lối cho sự buông bỏ, cho sự giải thoát, và cũng là cơ hội để quay về tịnh độ trong từng sát na. Hôm nay, mời quý vị cùng các bạn bước vào bài chia sẻ Sống nhẹ nhàng với vô thường theo lời Phật dạy, để lắng nghe hơi thở của Pháp, để thấu hiểu cuộc đời không phải để nắm giữ, mà để buông nhẹ và quay về với tự tánh Di Đà. Phật dạy, các pháp hữu vi đều vô thường. Từ lời Phật dạy này, ta thấy rõ mọi hiện tượng trong đời, từ thân thể, vật chất, tình cảm cho đến danh vọng, tất cả đều đổi thay không ngừng. Thân người rồi cũng già, bệnh và chết. Tình yêu có thể nồng nàn hôm nay nhưng lạnh nhạt ngày mai. Của cải có thể đầy kho hôm nay nhưng tan biến sau một biến cố bất ngờ. Vô thường không chỉ là quy luật tự nhiên mà còn là lời thức tỉnh. Bởi nếu tất cả không bền chắc thì đâu còn lý do gì để tham, để giận, để dính mắc vào những điều tạm bợ. Chính sự vô thường cho ta cơ hội quán chiếu và chuyển hóa khổ đau thành trí tuệ. Thay vì sợ hãi, người học đạo nên nhìn vô thường như một người bạn tỉnh thức, nhắc nhở ta rằng đừng luyến ái, đừng chấp thủ. Hãy dùng từng hơi thở này mà niệm Phật, mà trở về với tâm chân như. Thân này vai mượn tạm chơi, hợp tan như sóng giữa trời nổi trôi. Tỉnh ra mới biết cuộc đời chỉ là mộng mị, nụ cười gió bay. Đời sống là dòng chảy liên tục. Muốn sống hạnh phúc không phải là tìm cách ngăn chặn dòng sông, mà là học cách bơi trong dòng chảy ấy một cách nhẹ nhàng. Con người thường khổ vì mong muốn mọi thứ đứng yên. Tình cảm đừng phai, sức khỏe đừng suy, hoàn cảnh đừng thay đổi. Nhưng đó là điều không thể. Thay vì vật lộn chống lại sự đổi thay, người học Phật nên chọn cách thuận theo nhân duyên, lấy tâm từ bi và trí tuệ để thích nghi và hóa giải. Tịnh Độ Tông dạy ta sống trong nhân gian mà không để tâm bị cuốn theo thế gian, lấy câu Phật hiệu làm chỗ nương tựa giữa dòng đời. Càng sống đơn giản, càng ít mong cầu, tâm càng nhẹ, càng buông xuống nhiều, lòng càng thảnh thơi. Trong giáo lý Tịnh Độ Tông, Đức Phật A Di Đà phát nguyện rộng lớn, tiếp dẫn chúng sinh về cõi cực lạc, không đòi hỏi ai phải hoàn toàn đoạn trừ phiền não. Chỉ cần có niềm tin vững chắc, lòng nguyện thiết tha và tâm hạnh niệm Phật A Di Đà, thì dù đang trong cuộc đời vô thường, cũng có thể nương thuyền nguyện lực mà vãng sanh. Đời là giấc mộng sương khói, tỉnh rồi tâm nhẹ như mây. Một câu Phật hiệu trong ngày, cõi lòng tỏ ánh đạo đầy niềm an. Phật dạy rằng nguyên nhân của khổ đau chính là chấp thủ. Chấp thân này là ta, chấp cảm xúc là thật, chấp mọi được mất là cố định. Nhưng thật ra tất cả chỉ là pháp duyên hợp rồi tan, như mây bay trên trời, như dòng sông trôi qua đá cuội. Buông bỏ không có nghĩa là trốn tránh cuộc đời, mà là không để tâm bị trói buộc bởi nó. Khi ta biết buông một chút kỳ vọng, sẽ thấy nhẹ đi một phần khổ đau. Khi ta biết buông lòng sân hận, sẽ mở rộng được cánh cửa từ bi. Và khi buông được sự cố chấp vào cái ngã, ta sẽ nhận ra chân tâm vốn thanh tịnh, không sinh không diệt. Trong pháp môn tịnh độ, buông bỏ cũng là cốt lõi. Buông cái ngã để nương vào nguyện lực của Đức Phật A Di Đà, buông tự lực hữu hạn để đặt trọn niềm tin vào tha lực vô biên, buông phiền não để tâm được an trong từng câu Nam Mô A Di Đà Phật. Buông ra chẳng phải là thua, mà là tâm được an mùa thảnh thơi. Một câu Phật hiệu ngậm ngùi, mà trong buông xả ngập trời thảnh thơi. Sở dĩ ta khổ giữa vô thường là vì ta bám víu vào những điều không bền chắc. Ta tưởng người thương sẽ mãi ở bên ta.
Ta mong tiền bạc không mất đi, ta cầu thân xác đừng bệnh. Nhưng khi vô thường đến, mọi kỳ vọng ấy vỡ tan và ta đau. Phật dạy, cái gì sinh thì cái đó phải diệt. Buông bỏ không phải là chối bỏ cuộc sống này, mà là chấp nhận sự thật về cuộc sống một cách thanh thản. Người niệm Phật cũng vậy, không cần phải gồng lên để sống với người khác, chỉ cần sống biết đủ, sống nhẹ lòng và niệm Phật trong từng hơi thở là đã gieo hạt giống an lạc vào tịnh độ. Buông tay đâu phải bỏ đời, buông là để sống thảnh thơi nhẹ nhàng. Niệm câu A Di Đà vang, tâm như nước lặng chẳng màng gió giông. Có người hỏi rằng, vì sao gọi vô thường là phép màu, sao không gọi là tai họa, là nỗi buồn? Bởi chính vô thường, cái không bền chắc, cái đổi thay liên tục là chiếc chuông cảnh tỉnh lớn nhất trong cuộc đời. Nếu mọi thứ đều vĩnh viễn, ai còn muốn tu hành, ai còn nhớ quay đầu? Vì vô thường nên người thân có thể rời xa bất cứ lúc nào. Ta mới quý trọng từng phút bên nhau. Vì sức khỏe có thể hao mòn, ta mới biết giữ gìn thân tâm. Và vì cái chết có thể đến bất cứ khoảnh khắc nào, ta mới biết không thể trì hoãn con đường tu tập. Trong ánh sáng giáo lý tịnh độ, vô thường không phải là kết thúc, mà là cánh cửa mở ra hướng đi về cực lạc. Nhờ thấy đời là mộng huyễn, người trí mới chịu hướng tâm về Phật. Nhờ biết sinh tử là khổ, hành giả mới phát lòng nguyện thiết tha, xin cho con khi mạng chung được nương Phật lực vãng sanh Tây Phương. Vì vậy, mỗi lần đối diện với vô thường, mất mát, chia ly, tan vỡ, thay vì oán trách, hãy xem đó là một bàn tay từ bi của cuộc đời đang nhẹ nhàng nhắc nhở ta, hãy quay về, hãy niệm Phật đi. Vô thường gõ nhẹ vào tim, thức ta tỉnh giấc lặng im quay về. Một câu Phật hiệu say mê, giữa cơn dâu bể chẳng hề lạc nhau. Có người cũng hỏi rằng, nếu mọi thứ đều vô thường, vậy ta tu để làm gì? Rồi có phải tu sẽ mất không? Câu trả lời là, tu hành không phải để giữ lại cái gì, mà để chuyển hóa chính tâm mình. Tâm còn mê thì vô thường là khổ, nhưng khi tâm giác ngộ rồi, vô thường chính là phép màu. Vì nhờ nó mà ta mới biết trở về, mới biết tu tập, mới biết quý từng phút giây. Trong Tịnh Độ Tông, những người tận mắt thấy vô thường thường chính là những người phát tâm mạnh mẽ nhất để cầu vãng sanh cực lạc. Họ biết rằng thế gian là chốn tạm, chỉ có quê hương cực lạc mới là nơi vĩnh hằng. Cảm ơn vô thường đã dạy ta biết đời ngắn ngủi thoáng qua một chiều. Niệm Phật không để cầu nhiều, chỉ mong đủ tỉnh đủ siêu thoát rồi. Vô thường là thật, nhưng không phải để ta tuyệt vọng. Trái lại, vô thường chính là chất liệu để người con Phật chuyển hóa tâm thức. Bằng một pháp tu niệm màu mà Đức Phật Thích Ca đã chỉ dạy trong Kinh A Di Đà, pháp môn niệm Phật cầu sanh tịnh độ. Trong cuộc đời đổi thay từng sát na này, con người mong tìm chỗ nương tựa vững chắc, nhưng không có gì thật sự bền vững trong thế gian này, ngoại trừ một điều, đó là danh hiệu A Di Đà Phật. Danh hiệu ấy là ánh sáng bất hoại, là suối nguồn tĩnh lạc giữa cơn bão đời. Mỗi khi lòng ta xao động vì mất mát, đổi thay, lo âu, hãy dừng lại, hít thở một hơi sâu và chậm rãi niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Câu Phật hiệu như tiếng chuông ngân dẫn tâm về chánh niệm, giúp ta trở lại hiện tại và buông bỏ những vọng tưởng trôi nổi. Tịnh độ không ở đâu xa, cực lạc không phải đợi sau khi chết mới thấy. Ngay khi niệm Phật, tâm thanh tịnh hiện tiền, đó là cực lạc. Ngay khi không còn bám víu vào vô thường, đó là chuyển hóa. Và khi tâm này an trú trong danh hiệu Phật, thì gió vô thường cũng trở nên nhẹ như cánh bướm chạm vào hoa. Giữa đời dâu bể xoay vần, niệm câu Phật hiệu lòng dần thảnh thơi. Vô thường chẳng khiến rối bời, vì ta đã biết buông nơi Phật Đà. Tịnh Độ Tông không dạy ta chống lại vô thường, mà dạy ta dùng vô thường như một tiếng chuông cảnh tịnh, nhắc nhở chính mình nhớ niệm Phật. Mỗi lần đau khổ, thay vì than trách, ta quay về với danh hiệu Phật A Di Đà.
Mỗi lần mất mát, thay vì níu kéo, ta niệm Phật để hồi hướng công đức. Pháp môn này đơn giản nhưng không hề tầm thường. Nó là bậc thang giữa đời tạm để bước sang đời vĩnh cửu. Niệm Phật trong lúc khổ đau như ngọn đèn sáng giữa màu tối đen. Thế gian có mất có bền, nhưng tâm có Phật thì quên khổ sâu. Hiểu sâu vô thường, ta sẽ bớt trách móc, giận hờn, chấp nhất. Vì biết đời người ngắn ngủi và biến động, ta sẽ thương người hơn, bao dung hơn. Bởi không ai tránh khỏi sinh ly tử biệt, khổ đau và mất mát. Vô thường dạy ta yêu thương trong hiện tại, không chờ đến mai mới nói lời tử tế, không đợi đến khi mất đi mới tiếc nuối những gì chưa làm. Mỗi giây phút còn được sống là một ân huệ, là cơ hội để gieo thiện lành, để tu tập, để hành trì niệm Phật. Cũng chính là vô thường, là hồi chuông đánh thức sự tỉnh thức nơi ta. Nó khiến ta không còn mải mê rong ruổi theo danh lợi, tình tiền, mà bắt đầu quay về với nội tâm, hướng về ánh sáng Phật Pháp. Khi tâm ta đã tỉnh, lòng sẽ mở. Khi lòng đã mở, từ bi sẽ hiện hữu trong từng hành động nhỏ. Một mai thân có tan đi, lòng từ còn lại khắc ghi bên đời. Vô thường đánh thức tim người, tỉnh ra mới biết sống thời đáng yêu. Người sống biết vô thường thì sẽ yêu thương trọn vẹn hơn, không chần chừ, không hối tiếc. Họ cũng không dễ giận hờn hay dằn vặt, vì hiểu rằng cuộc gặp gỡ nào cũng là duyên, và duyên đến duyên đi đều có lý do của nó. Từ tâm đó, người hành trì tịnh độ biết cách hồi hướng công đức. Niệm Phật không chỉ dành cho mình, mà còn cho người thân yêu, cho cả những chúng sinh đang đau khổ trong ba đường ác. Vô thường chẳng phải kẻ thù, chỉ là người nhắc ta tu sớm chiều. Thấy ai đau khổ cũng yêu, niệm câu Phật hiệu gửi điều lành ra. Cuộc đời không dài như ta tưởng, một hơi thở vào mà không ra đã là hết một kiếp người. Nhưng chính sự ngắn ngủi ấy, ta có thể gieo những hạt giống vĩnh hằng nếu biết hướng tâm về tịnh độ. Mỗi câu Nam Mô A Di Đà Phật là một hạt giống lành được gieo xuống ruộng tâm. Dù đang rửa chén, quét nhà, đi bộ hay nằm nghỉ, chỉ cần ta nhớ niệm Phật là đang nhen nhóm ánh sáng cực lạc trong đời sống này. Không cần đợi đến khi già mới tu, không cần đợi đến khi rảnh rỗi mới hành trì. Từng phút giây trôi qua đều là cơ hội để ta tích lũy công đức, thanh lọc vọng tâm và kết duyên sâu dày với Phật A Di Đà. Vô thường đến lúc nào không hay, nên tu hành cũng không nên đợi ngày mai. Một câu niệm Phật hôm nay, gieo hạt cực lạc dựng xây mai về. Thân này có mất đi quê, tâm kia đã có đề huề đường tu. Chúng ta không ai biết mình còn bao nhiêu ngày, bao nhiêu tháng. Nhưng trong giáo lý tịnh độ, mỗi một danh hiệu Phật là một hạt giống. Mỗi lần niệm Nam Mô A Di Đà Phật là mỗi lần gieo hạt ánh sáng vào cõi lòng và thế giới. Đừng đợi khi đủ điều kiện mới tu, vì vô thường chẳng đợi ai. Và chính vì vậy, hôm nay là cơ hội quý báu nhất để bước đi trên con đường về cực lạc. Sống trong vô thường là một thực tế, nhưng để không bị vô thường dắt đi, người hành giả cần có nơi nương tựa vững chắc. Đó là Bồ Đề Tâm, chánh niệm và niệm Phật. Chúng ta không thể ngăn già, ngăn bệnh và ngăn chết, không thể giữ mãi mãi người thân bên cạnh, tài sản hay danh vọng. Nhưng ta có thể làm chủ được cách mình phản ứng với vô thường. Thay vì hoảng loạn, sợ hãi, ta học cách bình thản nhìn sự thay đổi như một phần tự nhiên của cuộc sống. Niệm Phật chính là gốc của sự bình an giữa giông bão. Mỗi lần niệm Nam Mô A Di Đà Phật là một lần ta nắm sâu gốc rễ vào miền đất bất biến, nơi không có sinh tử, không có thăng trầm, chỉ có ánh sáng và từ bi vô biên. Người niệm Phật không có trốn tránh vô thường, nhưng cũng không để nó lôi kéo mình vào luân hồi khổ đau. Họ đi qua vô thường bằng đôi chân chánh niệm, với tâm hồn thanh thản và đôi mắt nhìn đời bằng tuệ giác. Vô thường đến chẳng hoang mang, vì tâm ta đã sẵn sàng thảnh thơi. Một câu Phật hiệu sáng ngời, giữa đời đổi thay ta ngồi an nhiên. Người học Phật, đặc biệt theo Tịnh Độ Tông,
không sống trong tâm lý trốn chạy vô thường. Ngược lại, ta sống với vô thường một cách thảnh thơi, an lạc và chủ động. Ta biết đời là cõi tạm nên sống không vướng bận. Ta biết sanh tử là chuyện lớn nên luôn giữ danh hiệu Phật trong tâm. Sống như thế, dù mai này thân xác tan rã, tâm vẫn hướng về Tây Phương, vẫn theo hào quang Phật mà vãng sanh. Không mong đời mãi yên vui, chỉ mong tâm chẳng ngậm ngùi khi đi. Một câu Phật hiệu khắc ghi, dẫu thân hoại diệt vẫn đi nhẹ nhàng. Kính thưa quý thính giả và các bạn, vô thường không phải là lời đe dọa của tạo hóa, mà là lời nhắc cảnh tỉnh đầy từ bi từ chư Phật, từ cuộc đời. Chính nhờ vô thường mà ta biết trân trọng hiện tại, biết quý trọng người thân bên cạnh, và quan trọng hơn hết, biết quay đầu về với Phật Pháp. Trong pháp môn tịnh độ, mỗi giây phút này khi ta còn thở, còn nghe, còn niệm Phật, chính là một giây phút vàng để gieo hạt vãng sanh. Vì thế, thay vì than khóc khi đời đổi thay, hãy mỉm cười niệm Phật, vì ta biết rằng sống là duyên, mất là thường. Nhưng tâm an trú nơi Phật A-di-đà thì chẳng điều gì có thể cuốn trôi được. Đời là cơn gió nhẹ bay, niệm Phật vững bước chẳng lay giữa đời. Vô thường đến ta mỉm cười, vì trong câu Phật đã ngời Tây Phương. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc, một lòng hướng Phật và tinh tấn trên con đường tu tập của mình. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ đề, hết một báo thân này đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.